Cảm ơn Chúa thật là nhiều. Hôm nay chúng ta thật vui bởi vì mọi công việc mệt mỏi của một tuần đã được kết thúc. Và rồi bây giờ chúng ta sẽ dành thời giờ để chúng ta được nạp năng lượng vào, như tôi vẫn thường nói, đúng không nào? 한 주일 힘든 모든 일 다 마치고 우리 모든 일을 다 내려놓고 오늘 주님을 만나러 오고 우리 모두 다 주님한테 에너지 충전을 해서 에너지 많이 받으시기 원합니다. Với chủ đề hôm nay, một chủ đề mà chúng ta cùng học chung đó là dân ngoại cũng được làm dân Chúa. 오늘 우리 같이 하나님 말씀을 통해서 이방인도 주님의 민족이 된다. 이 주제로 우리 다 같이 묵상하고 그리고 은혜를 나눕시다. Thưa quý vị, chúng ta không phải là dân, nếu như trong thời Cựu Ước thì chúng ta biết rằng chúng ta không phải là dân Israel rồi. Chúng ta không phải là dân được Chúa chọn rồi. 만약에 우리가 지금 구약 시대에 있다고 하면은 우리는 이방인이죠. 우리는 주님의 선택받는 민족이 아닙니다. Thế nhưng mà ngày hôm nay tất cả chúng ta lại vẫn được gọi là dân Chúa. Không phải chỉ có dân Israel làm dân Chúa mà chúng ta cũng được gọi là dân Chúa. 그렇지만 오늘날 이스라엘 민족만 주님의 민족이 아니고 우리도 주님의 민족이 되는 것을 여러분 모두 다 기억하고 그 이유 때문에 우리 모두 다 기쁘면은 좋겠습니다. Nhiều khi chúng ta vui vì một điều gì đó, vui vì hôm nay được tăng lương, tháng này có vẻ làm ăn được nhiều tiền, đúng không nào? 우리 인생 살다가 가끔 기뻐요. 월급 올라갈 때 우리가 기쁘는 거죠. Hoặc là chúng ta vui bởi vì có một ai đó làm một cái điều gì đó tặng quà cho chúng ta. 아니면 어떤 사람을 나한테 어떤 선물 아니면 뭐 주었기 때문에 내가 기쁩니다. Hay là mình thấy con của mình nó dạo này nó giỏi quá, nó vâng lời mình quá cho nên là mình vui. 아니면 우리 자녀 보고 우리 자녀들이 요즘 공부도 잘하고 부모님 말 잘 들었으면은 아마 부모님들이 얼마나 기쁩니다. Thưa quý vị, những cái niềm vui mà chúng ta có ở trên trần gian này đó cũng là những niềm vui. 이 세상에 있는 기쁨, 그 기쁨도 기쁜 거이지만, thế nhưng mà thưa quý vị, cái niềm vui khi chúng ta được cứu, cái niềm vui khi chúng ta được làm dân Chúa, đó là cái điều mà tôi ao ước rằng chúng ta sẽ cảm nhận được. Đó là một cái niềm vui rất là lớn, thưa quý vị. 그렇지만 이제 내가 구원받는다, 천국에 들어갈 수 있다, 주님의 민족 되는 것은 그거 바로 우리 기쁨이고 그 기쁨은 어떤 기쁨보다 더 큰 기쁨이 없는 것을 여러분 모두 다 그렇게 느끼면 좋겠습니다. Bởi vì sao thưa quý vị? Trên đời này dù có biết bao nhiêu những người có tiền bạc, có của cải vật chất, có điều này, điều kia, điều nọ, có thành công cấp mấy đi chăng nữa, nhưng mà chúng ta phải biết rằng khi kết cuộc người đó không được bước vào nước thiên đàng mà phải xuống hỏa ngục thì thưa quý vị, tất cả những gì mà người đó có trong tay nó cũng chỉ là con số không mà thôi. 왜냐면은 이 세상에 있는 동안 어떤 사람이 돈 많이 소유 있고 성공하고 훌륭한 사람이지만 유명한 사람이지만 그런데 끝에 그 사람 인생 끝에 천국이 아니고 지옥에 가게 된다고 하면은 그동안 노력했던 모든 일들 다 헛된 일입니다. Cho nên thưa quý vị, cảm ơn Chúa, trong một tuần vừa qua thì có một sự việc đã xảy ra. 지난 주에
어떤 일이 좀 생겼어요. Có một người bị gặp tai nạn giao thông đi xe và đụng phải người khác. Và rồi chúng tôi vì vấn đề đó chúng tôi gặp cảnh sát, rồi chúng tôi cũng đứng ở giữa để chúng tôi nói chuyện và làm sao đó để cho người chủ xe, người lái xe cũng như là vấn đề phiên dịch cho cảnh sát được ổn thỏa. 어떤 베트남 사람이 운전하다가 접촉 사고 났어요. 그것 때문에 우리가 가서 경찰 조사 받을 때 우리가 도와줬습니다. 운전하는 사람이 따로 있고 또한 그 차 주인도 따로 있고 또한 상대방도 있고 그리고 베트남 사람들이니까 또 법도 모르고 또 비자 없는 사람도 있고 그래서 복잡하게 되는 겁니다. Và khi chúng tôi tiếp cận với mọi người, thực ra chúng tôi biết những người Việt Nam ở tại Hàn Quốc này, có những người mà so với những anh em trong hội thánh, mọi người có tiền nhiều hơn, mọi người đi làm và có công ăn việc làm rất là ổn thỏa và tiền nhiều lắm, mỗi tháng thu nhập vào rất là nhiều. Mỗi chủ nhật họ làm họ càng tăng ca, càng thêm được nhiều tiền nữa. 사실 우리 교회 성도들보다 아까 제가 만났던 사람들, 그분들은 안 믿는 사람들이에요. 근데 그분들은 사실 우리 성도들보다 돈 많이 벌어요. 돈 엄청 많이 벌고 그리고 막 아마 건축 건축 일 하는 거이기 때문에 건설 하는 거이기 때문에 그냥 일반 사람들보다 더 돈 많이 받아요. Thế nhưng mà có một điều mà tôi thấy rằng những anh em đó và so với những người coi Chúa, chúng ta thấy rằng khi mà bình thường thì mọi người không có chuyện gì xảy ra thì mọi người thấy rằng sao? Cuộc đời của họ rất là thỏa lòng bởi vì họ có tiền, người ta thấy người ta rất là thỏa lòng. Nhưng mà thực chất khi xảy ra một cái chuyện gì đó thì mình cảm nhận được rằng họ không có sự bình an, họ không có Chúa và họ vô cùng bối rối khi gặp phải nan đề, thưa quý vị. Đương nhiên chúng ta cũng gặp nan đề, nhưng mà chúng ta khác. Khi gặp nan đề chúng ta luôn luôn có Chúa, bởi vì Chúa là cha của chúng ta và chúng ta thuộc về Chúa. 그렇지만 제가 그 친구들 보고 그리고 생각한 것은 이 친구들, 이분들은 좀 돈도 있지만 우리 성도들보다 생활한 거는 더 편하지만 그런데 그분들이 이제 그 문제가 생기니까 평안이 없는 거예요. 엄청 불안하고 엄청 힘들어요. 이 세상에 있는 동안은 사실 안 믿는 사람이든지 안 믿는 사람이든지 모두 다 문제도 언제든지 만날 수 있지만 근데 우리는 주님이 있고 그리고 문제 있어도 우리가 평안이 있는 거인데 그 친구들이 얼마나 불쌍합니다. Thưa quý vị, bởi vì như tôi đã nói, họ là người không có Chúa, còn chúng ta là người có Chúa. 왜냐면은 안 믿는 사람은 주님이 없기 때문에 그렇게 불안하고 우리는 주님이 있기 때문에 평안하는 겁니다. Mọi người khi chưa tin nhận Chúa thì họ chưa phải là dân thuộc về Chúa, còn chúng ta ngày hôm nay chúng ta đã thuộc về Chúa. 안 믿는 사람은 주님의 민족이 아니고 믿는 사람은 주님의 민족이기 때문에 우리가 어떤 상황에 있어도 우리가 불안하지 않고 평안을 받고 그리고 주님 의지하면서 극복하고 익힐 수 있는 겁니다. Và hôm nay một điều mà chúng ta cần phải nhớ, cần phải luôn luôn ghi nhớ rằng chúng ta ngày hôm nay mặc dù chúng ta là dân ngoại mà chúng ta cũng đã được làm dân Chúa, và đây là một cái ân điển rất là lớn mà chúng ta cần phải có hai cái thái độ mà ngày hôm nay
tôi và quý vị sẽ cùng nhau học chung với nhau. 그래서 우리가 잊어버리면 안 됩니다, 여러분. 우리가 베트남 사람, 한국 사람이지만 이방인이지만 그런데 우리 이제는 주님의 민족이 됐기 때문에 우리가 꼭 해야 하는 두 가지 있는데 오늘 이 본문을 통해서 우리 다 같이 한번 살펴보고 은혜를 나눕시다. Chúng ta cùng nhau đọc câu số 10 우리 10절 말씀 로마서 15장 10절 말씀 다 같이 읽읍시다. Chúng ta cùng nhau đọc câu số 10 với nhau. Xin chúng ta cùng đọc. Lại có chép rằng hỡi dân ngoại hãy đồng vui cùng dân Chúa. Amen. Ở tại đây lời Chúa cho chúng ta nhắc nhở chúng ta là chúng ta hãy đồng vui cùng dân Chúa. 10절 말씀에서는 또 가로되 열방들아 주의 백성과 함께 즐거워하라 하였으며 주의 백성과 함께 즐거워하라. Đây là điều đầu tiên mà chúng ta cần làm. Chúng ta phải vui. 우리 기뻐야 합니다. 즐거워야 합니다. Bởi vì sao? 왜 그런 거예요? Bởi vì chúng ta đã được trở nên dân của Chúa, thưa quý vị. 주님의 민족, 주님의 백성 되었기 때문에 즐거워야 합니다. Thưa quý vị, chúng ta vui bởi vì Chúa thật sự Ngài đã yêu chúng ta. không phải Ngài chỉ có yêu dân Israel. 이스라엘 민족만 사랑한 것이 아니고 우리까지도 주님께서 사랑하셨다고요. Thưa quý vị, hồi nhỏ tôi đọc Kinh Thánh và tôi có lần tôi cũng nói với quý vị đó là tôi nói ước gì của sao Chúa không cho mình làm người Israel mình làm dân Chúa sướng không? Mình lại được sinh ra là người Việt Nam, không có biết gì về Chúa, là một cái dân tộc mà không có được biết Chúa từ đầu. 제가 어렸을 때 성경 공부하면서 주님한테 얘기했어요. 주님, 왜 제가 베트남 사람이 되는 겁니까? 이스라엘 민족이면 좋겠는데, 이스라엘 사람으로서 태어나면 좋겠는데. Thế nhưng mà thưa quý vị, khi mình học lời Chúa thì chúng ta thấy rằng ở trong câu Giăng đoạn 3 câu 16 lời Chúa nói như thế nào? Giăng đoạn 3 câu 16. Vì Đức Chúa Trời yêu thương ai thưa quý vị? Yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu cho ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Thật ra từ ban đầu Đức Chúa Trời đã yêu thương cả thế gian, trong đó có cả chúng ta nữa. Mặc dù là Chúa chọn dân Israel trước, nhưng mà sau đó chúng ta thấy rằng dân ngoại chúng ta cũng có thể được trở nên dân của Chúa. Đức Chúa Trời đã làm được điều đó. 요한복음 3장 16절 이 구절 여러분 잘 아시죠? 하나님이 이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사. 이스라엘 민족 먼저 선택했지만 그런데 사실 하나님께서 이 세상에 있는 모든 사람들 다 사랑하십니다. Chúa yêu chúng ta bởi vì chúng ta là những tạo vật của Ngài. 우리는 주님께서 우리를 만드셨던 것이기 때문에 우리 창조주 하나님께서 우리를 만드셨기 때문에 우리를 사랑하는 겁니다. Tại vì con của chúng ta dù nó mũi tẹt, mắt thì he hí hay nó có chuyện gì đi chăng nữa, nói chung là nó không có bằng con nhà người ta. Thế nhưng mà mình vẫn thương nó. Mình thấy nó dễ thương bởi vì nó là con của mình. Nó là con của mình. 내 자녀 만약에 다른 옆집 그 사람 자녀보다 좀 똑똑하지 않지만 아니면 얼굴 보니까 뭐 예쁘지 않지만 그러니까 그
그 사람 자녀보다 예쁘지 않지만, 그런데 내가 항상 내 아들, 내 딸 제일 예쁘다고 생각해요. 왜냐면은 내 딸이니까, 내 아들이니까. Cũng phải chúng ta là tạo vật của Ngài, cho nên là Chúa yêu chúng ta. 우리는 하나님의 창조물들이기 때문에 주님께서 우리를 사랑합니다. Ngài không bỏ chúng ta, 우리를 버리시지 않습니다. Mặc dù chúng ta là những tội nhân, 우리가 하나님 앞에 죄 지었지만, 잘못했지만, nhưng mà Chúa đã ban cho chúng ta cơ hội thôi. Chúa yêu chúng ta và Ngài ban cho chúng ta cơ hội. 주님께서 우리를 사랑하고 우리에게 기회를 주셨어요. Cơ hội gì? Cơ hội để được hồi phục lại cái vị trí từ ban đầu mà Đức Chúa Trời tạo dựng nên chúng ta. 처음으로 하나님께서 만드셨던 우리, 우리의 위치, 그 위치 다시 회복되도록, 주님하고 가깝게 된 관계 있는 사람, 그 위치 회복되도록 주님께서 우리에게 기회를 주셨습니다. Và cảm ơn Chúa, chúng ta đã được Chúa giải cứu, 그리고 구원해 주셨죠. 예수님께서 직접 이 땅에 오셔서 내 죄를 해결해 주려고 이 땅에 오셨습니다. Và khi mình gặp một cái chuyện gì đó trong cuộc sống, có những cái khó khăn gì đó xảy ra, thưa quý vị, chúng ta thường thấy những người xung quanh thái độ như thế nào? 만약에 내가 갑자기 어느 날 어떤 일 막 갑자기 어떤 문제 생겼다고 하면요, 주위에 있는 사람 태도 어떻게 됩니까? Những người đó mọi người sẽ cảm thông, đúng không? Wow, tội nghiệp quá, đáng thương quá. Rồi sao? Ôi, tội nghiệp quá. 아마 주위에 있는 사람들, 불쌍해, 힘들겠다, 그런 말 할 수 있는 거죠. Thế nhưng mà thưa quý vị, ai là cái người mà sẽ cùng đồng hành với chúng ta, sẽ giải quyết vấn đề cùng với chúng ta? Chỉ có những người nào thương chúng ta thật sự, họ mới cùng đồng hành với chúng ta và giải quyết vấn đề với chúng ta thôi, đúng không vậy? 그런데 그 사람들 그냥 위로만 해주고 격려만 해주는 거지 해결해 주는 거 아니에요. 그분들 그냥 불쌍하다, 힘들겠다, 뭐 그런 말만 하는 거지 같이 함께 문제 해결해 주는 사람이 없을 거예요. Chỉ có những người nào thật sự thương chúng ta mới giải quyết cho người ta. 진짜로 나하고 정말 가까운 사람, 나를 정말 사랑하는 사람만 함께 이 문제를 해결하는 거죠. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta có tội, ai là người chịu tội thay, ai là người giải quyết tội thay cho chúng ta? Không có ai đâu. tội ai nấy chịu thôi chứ, đúng không quý vị? 어느 날 우리 죄 지었는데, 죄 잘못한 거 있는데 누가 나 대신 그 죄 갚아줍니까? 아니에요. 다 도망갈 거예요. 내가 죄인 된다고 하면은. 각자로서 자기 잘못하면은 자기 죄 짓지면은 자기가 감당해야 된다고 한 거죠. Nhưng mà cảm ơn Chúa, chỉ có Chúa Giêsu mới đến trần gian này. Ngài thật sự yêu chúng ta và Ngài đến để mà giải quyết cho tội của tôi và tội của tất cả mọi người trên trần gian này. 그렇지만 오직 한 분이에요. 한 분. 예수님께서 우리를 사랑해서 이 땅에 직접 오셔서 내 죄인데, 그리고 이 세상에 있는 모든 사람들 죄, 예수님께서 대신 그 죄 해결해주고 감당하시는 거예요. Ngài giải cứu chúng ta.
주님께서 우리를 구원해 주셨어요. Mặc dù chúng ta là người dân ngoại, là người Việt Nam, là người Hàn Quốc, là người gì đi chăng nữa, Chúa cũng đã giải cứu chúng ta. Ngày hôm nay sự cứu rỗi đã đến với dân ngoại rồi, không còn là chỉ có ở trong dân Israel nữa, mà đến với cả chúng ta, bởi vì Ngài yêu chúng ta, Ngài ban cho chúng ta có cơ hội và Ngài giải cứu chúng ta. 주님께서 나를, 여러분 한 명 한 명을 구원하고 싶었습니다. 내가 베트남 사람이든지 한국 사람이든지, 내가 이방인이지만, 그런데 오늘날 이스라엘 민족만 주님께서 사랑하시고 구원한 거 아니고 이방인까지 그 구원 우리한테 왔기 때문에 정말 얼마나 즐겁고 기뻐야 하는 이유입니까? 기뻐야 합니다, 여러분. Chúng ta đã có một cái quyền, 우리 이제 권한 받는 거입니다. 권한. Thưa quý vị, thật ra quý vị thấy, tôi không biết rằng quý vị có bao giờ ước mơ mình trở thành được trở thành một người nào, đúng không? Tôi là một trong những cái người mà cũng đã trải qua những cái giai đoạn đó. Hồi xưa tôi là người quốc tịch Việt Nam, nhưng mà bây giờ tôi trở thành người Hàn Quốc. Mình cảm thấy rằng khi mình là người trước đây mình là người Việt Nam mà bây giờ mình trở thành người Hàn Quốc, mình có một cái quyền hạn lớn hơn khi mình ở tại Hàn Quốc này. 여러분, 어떤 민족 되어서 그 민족 권한 있는 것을 여러분 혹시 경험했습니까? 저는 사실 한국에 와서 옛날에는 베트남 사람이지만 한국 국적 받게 되어서 느낌이 달라요. 이제 내가 한국에 있는 동안 내가 옛날보다 더 권한이 있는 거예요. 권한. Điều đầu tiên đó là chúng ta không có cần phải xin visa gì, đúng không nào? Khỏe nhất là dù đối với người nước ngoài, cái cực khổ nhất là cái visa. Mỗi lần cứ đến thời hạn mình phải gia hạn visa thì đau đầu lắm, mà không biết rằng mình ở đây được bao lâu nữa. Mà những cái điều mà chúng ta phải giải quyết về vấn đề visa rất là khó, thưa quý vị. 한국 사람 되어서 제일 편한 것은 뭘까요? 더 이상 비자 문제 신경 안 써도 되는 거예요. 정말 기뻐요, 정말. 얼마나 편합니까? 옛날에는요, 비자 연장할 때마다 엄청 스트레스 받아요. 그러니까 불안해요. 여기 있을 수 있을까? 아니면 내일 베트남으로 가야 됩니까? 모든 계획, 비자에 걸리는 문제입니다. 정말 엄청 스트레스 받아요. 돈도 있어야지, 서류도 받아야, 서류도 좀 잘 준비해야 되지. 그런데도 어려워요. 정말 어렵습니다. Ngày hôm nay tôi thấy mọi người đi gia hạn visa, mọi người rất là vất vả, cực khổ, và tôi thương mọi người lắm. Là bởi vì sao? Tôi đã từng trải qua những cái giai đoạn đó, và tôi còn cảm nhận và tôi cảm ơn Chúa. Ôi, cảm ơn Chúa, ngày hôm nay mình không cần phải lo visa nữa. 요즘 그 비자 문제 때문에 힘든 사람들 보면요, 저는 정말 행복합니다. 아니, 나는 더 이상 그 문제 때문에 더 이상 신경 안 써도 된다. 그리고 그 사람들 정말 힘들다. 돕고 싶습니다. Thưa quý vị, việc trở thành cái quyền được trở thành dân Chúa nó còn lớn hơn cả cái việc mà mình trở thành như tôi thí dụ là trở thành người Hàn Quốc vậy, thưa quý vị. 주님의 백성 되는 그 권한이 어떤 나라의 백성 되는 것보다 더 권한이 큽니다. 얼마나 편합니까? 정말 편합니다. Mình không có cần phải sợ tội lỗi, sợ quyền lực tối tăm, sợ ma quỷ, sợ cái chết, mà không có sợ gì nữa hết, không sợ vấn đề, sợ nan đề gì hết. 더 이상 우리가 무서운 거 없습니다. 죄, 어두운 권세, 마귀, 지옥, 죽음, 어려운 문제, 더 이상은 우리가 걱정 없이 내가 주님의 백성 됐기 때문입니다. Thưa quý vị,
tôi rất thích chủ đề về cái gọi là chủ đề về cái quyền công dân nước trời. 제가 정말 좋아하는 주제는요, 하나님 나라의 시민권입니다. Bởi vì thật sự tôi đã từng hạnh phúc khi tôi từng cảm thấy thoải mái khi mình trở thành người Hàn Quốc, và tôi được Chúa nhắc nhở và cho tôi thấy được rằng cái việc mà làm trở nên con dân Chúa nó còn sướng hơn nhiều nữa, thưa quý vị. 왜냐면은 저 경험했죠. 한국 사람 되는 순간 정말 얼마나 편합니까? 그러니까 하나님 나라 시민권 갖게 된다고 하면요, 여러분 얼마나 편합니까? Thật đáng thương cho mọi người ở trên trần gian này. Tôi thấy tất cả chúng ta đều là những người cùng phải đi kiếm tiền, cùng phải lo lắng về vấn đề gia đình, vợ con, vấn đề này vấn đề kia. Nhưng mà thực ra có chuyện gì một cái là chúng ta kêu Chúa một cái là vua của chúng ta, là coi như là Chúa giải quyết cho rồi. Còn mọi người thì không có Chúa. 정말 이 세상에 있는 주님을 모르는 사람들 정말 힘든 사람들입니다. 정말 힘들어요. 불쌍하고요. 이 세상에 있는 동안 사실 우리와 그분들 모두 다 만나야 한 여러 문제들이 있지만, 돈 문제, 가정 문제, 자녀 문제, 건강 문제, 똑같이 우리가 그런 문제들 당하지만, 그런데 우리는 문제 있을 때마다 주님만 부르면 되잖아요. 우리 왕의 왕 주님 부르면은 주님께서 대답하신다고 그 약속 여러분 기억하시죠? Chúng ta có cái quyền này. 우리는 권한 있는 사람이에요. Vì vậy cho nên ngày hôm nay không phải là chỉ dân Israel vui đâu, mà chúng ta cũng vui. Những người nào đã tin nhận Chúa Giêsu, chúng ta phải vui, bởi vì tất cả chúng ta đều đã là dân của Chúa và chúng ta phải vui về điều đó, thưa quý vị. 그래서 오늘날 이스라엘 민족만 주님 생각할 때마다 기쁘는 거 아니고, 기쁘는 것만 아니고 우리 이방인들이라도 베트남 사람, 한국 사람, 주님을 믿는 모든 사람들, 우리 이제 다 같이 똑같이 주님의 백성 됐기 때문에 즐거워야 합니다. 기뻐야 합니다, 여러분. Nhiều khi những cái nan đề trong đời sống của mình nó làm cho mình mất cái niềm vui đó. 가끔 인생에 있는 힘든 것들 때문에 내가 즐거워야 하는 내가 주님의 백성 되는 것을, 내가 구원을 받았던 사람이고, 내가 전국에 들어갈 수 있는 사람이라고, 내가 권한 있는 사람이라고, 그런 것들 다 있게 되면서 슬프게 되는 가끔 그런 때도 있을 수 있어요. Chúng ta nên nhớ rằng những lúc đó là chúng ta sai. 그때마다 우리가 틀리는 거예요. 잘못한 겁니다. Đúng, chúng ta có quyền buồn về chuyện này, buồn về chuyện kia. Nhưng mà thưa quý vị, mỗi lần buồn như vậy chúng ta lại nhớ lại, nhưng mà mình là công dân nước trời mà, mình có vua của mình, là không sao đâu. Đức Chúa Trời sẽ giúp mình, cha của mình sẽ giúp mình, và vua của mình sẽ giúp mình. Ngài sẽ bênh vực chúng ta. 사실 우리 인간이 되기 때문에 기쁘고 슬플 때도 있겠죠. 그런데 슬퍼도 여러분 다시 기억해야 되는 것은, 내가 주님의 백성이기 때문에 괜찮다. 이런 희망을 갖고 왕의 왕, 우리 나라의 왕한테 우리가 얘기하시고, 그리고 우리 아버지한테 얘기하고, 우리 아버지 왕의 왕 주님은 우리 돌봐주는 확실한 겁니다. 왜냐면은 내가 주님의 백성이기 때문입니다. Thưa quý vị, cảm ơn Chúa. Lời Chúa nhiều khi mình nghe mình cứ thấy là nó biết là vậy chứ, nhưng mà không biết có thật vậy không. nhiều khi mình không có kinh nghiệm được, thưa quý vị. 우리 말씀을 읽고 듣고 묵상할 때마다 사실 이런 내용은 다 알고 있습니다.
그런데 사실 그때로 우리가 정말 그때로 우리가 경험하고 실천할 수 있는 것을 많은 사람들이 또 못하고 있습니다. Cảm ơn Chúa từ bé tôi thật sự vui bởi vì mình là con của Chúa. Tôi không bao giờ đánh mất đức tin của mình mặc dù ở trong trường bắt đi học ngày Chủ nhật, bắt làm gì đó làm, nhưng không bao giờ tôi bỏ ngày Chủ nhật hết. Và tôi luôn luôn sẵn sàng không đi học ngày Chủ nhật, sẵn sàng bị cấm thi hay là gì, bị mất quyền lợi gì đó, tôi vẫn sẵn sàng làm điều đó. Và tôi luôn hãnh diện vì mình là con Chúa. 베트남 나라에서 태어나게 되면서 사실 그 나라에서 믿음을 지키는 건 쉽지 않습니다. 근데 어렸을 때 한 번도 주님에 대한 창피하는 적이 없어요. 한 번도 없어요. 항상 자랑했어요. 주일날 우리나라의 주일날 학교 공부시킬 때도 있어요. 그러니까 특별할 때 학교 정식으로 학교 나오는 거예요. 학원이 아니고 안 나오면은 시험 못 보는데, 근데 전 혼자 중학교 때부터 그렇게 됐어요. 중학교 때 그런 적이 있는데 안 나와 제가 주의 지키기 위한 전 학교 안 갔습니다. 온 학교 저밖에 없어요. Và rồi lúc đó tôi nhớ tôi hồi còn bé, khi mà tôi cái lúc đó là đang là dạy phụ đạo để chuẩn bị thi tốt nghiệp hay là gì đó, thì sau đó thì trường bắt chúng tôi là phải học vào ngày Chủ nhật, mà sau đó là tôi không có đi học. Cả trường chỉ có một mình tôi như vậy. Rồi một lần nọ thì ông hiệu trưởng, tức là giáo viên chủ nhiệm gọi tôi rồi cũng không giải quyết được gì, hiệu trưởng gọi tôi lên để nói chuyện. 담임 선생님이 저를 불러서 얘기 많이 해도 그래도 학교 안 나옵니다. 그 다음은요, 학장님이 저를 불렀어요. Và rồi tôi lúc bấy giờ tôi gặp thầy hiệu trưởng và tôi nói rằng: thưa thầy, em ngày Chủ nhật là em phải đi nhà thờ, bởi vì em là con của Chúa và em là dân của Chúa, cho nên là em phải vâng phục Chúa. 그래서 제가 학장님한테 선생님, 저는 주일날에는 교회 가야 합니다. 왜냐면은 제가 믿는 하나님은 나의 아버지고, 그리고 나는 하나님 나라의 민족이라고 법을 지켜야 된다고 그렇게 얘기했어요. Thầy hiệu trưởng mới nói chứ: thế em là học sinh của trường này thì em phải giữ luật của trường này chứ, tại sao em lại giữ cái luật như vậy, giữ như vậy? Có cái nhà thờ nào, có cái ông mục sư nào mà ổng không có muốn con của ổng không có muốn gọi là tín đồ của ổng không học giỏi không? Chúng tôi muốn em học giỏi cho nên mới bắt em đi học mà. 그래서 학장님이 지금 학생은 이 학교 학생이기 때문에 이 학교 법 지켜야 된다고. 그리고 물어봐. 어떤 교회 목사님한테 물어보세요. 목사님들이 자기 성도들 공부 잘하지 못하는 것을 원합니까? 아니겠지. 우리가 얼마나 학생한테 도와주고 싶어서 열심히 가르쳐 주는 거인데 학교 안 나오면 어떡해? 라고. Và tôi cười và tôi nói: thưa thầy, dạ vâng, có mục sư của nhà thờ em là ba của em bảo là không sao hết, cứ đi nhà thờ. Tại vì dù sao đi nữa thì Chúa vẫn cao hơn cả, luật của Chúa vẫn cao hơn bất cứ một cái luật nào khác. 그래서 그때 제가 얘기했어요. 네, 그럼 그러니까 우리 목사님은 우리 아버지예요. 아버지가 뭐 하나님 법은 제일 위에 있는 거이기 때문에 괜찮다. 하나님 법만 잘 지키면 돼라고 그렇게 했어요. Và rồi thầy hiệu trưởng nói: thế
thế thì bây giờ em mà không thi đậu thì như thế nào? 그때 졸업하기 전이니까 학교 특별하게 그렇게 주일날 가르쳐 주는 거인데 졸업 못하면 어떡해? 라고 그렇게 얘기한 거예요. 그래서 저는 선생님 괜찮나요? 전 공부 그렇게 주일날 공부 안 해도 졸업할 수 있습니다. 라고. 그래서 졸업할 수 있다고 제가 얘기했어요. Để học sinh và rồi thầy giáo và rồi thầy hiệu trưởng mới nói cũng bó tay luôn và thôi cho tôi về. Nếu như mà tôi không đậu thì ráng chịu. 학장님도 방법이 없어서 그냥 가라고. 우리 더 이상 책임 안 한다. 졸업 못하면은 이 학생이 더 이상 공부할 수 없으니까 그렇게 알아라고 그렇게 했습니다. Cảm ơn Chúa. Mặc dù rằng tôi không có đi học nhưng mà tôi vẫn đậu, tôi vẫn học giỏi và rồi Chúa vẫn ban phước cho tôi. 그렇게 주일날 안 나와도 졸업했습니다. 높은 점수로. Lên đại học cũng vậy, 대학교 때도 그랬어요. Thế nhưng mà thưa quý vị, thực chất cho đến khi mình lớn lên, mình bắt đầu gặp phải những nan đề khó khăn á, lúc đó mình mới thấy rằng giữa luật Chúa và những cái suy nghĩ riêng của mình á, nó là một cái điều gì đó mà rất khó để mình làm. Nếu thật sự mình là một người thuộc về dân của Chúa thì mình phải có đức tin nơi Chúa. Nhưng mà nhiều khi mình muốn giải quyết vấn đề theo cái ý riêng của mình, thưa quý vị. 그렇게 살았던 저 믿음이 있는 거죠. 그런데 커서 여러분 그렇게 어렸을 때 믿음을 지켰어도 커서 정말 인생에서 제일 힘들었을 때 정말 문제가 터지면서 그때 내 뜻하고 그리고 하나님 뜻 자꾸 막 이제 내 뜻대로 할까 하나님 뜻대로 할까라고 그런 때도 있어요, 여러분. Cho nên Đức Chúa Trời luôn muốn chúng ta nhớ rằng Ngài vẫn cho phép những sự khó khăn xảy ra để mà Ngài thử chúng ta, và Ngài cũng muốn chúng ta có một cái đức tin mạnh mẽ và luôn luôn trong mọi hoàn cảnh, trong mọi bối cảnh đó chúng ta luôn luôn khẳng định rằng chúng ta là dân Chúa, chúng ta phải nhờ cậy Chúa, chúng ta phải sống đúng ý Chúa, thưa quý vị. 우리 인생 주님께서 어려운 것을 주님께서 항상 허락해 주세요. 왜냐면은 그때 내가 정말 주님의 백성으로 살 수 있을까? 그거 하나님께서 또 테스트하는 거예요. 그리고 안 되면 또 훈련해 주시는 겁니다. Thưa quý vị, là dân Chúa chúng ta nên nhớ, không phải chỉ có việc nhỏ thì chúng ta mới nhớ là mình là dân Chúa. Việc khi thuận lợi thì chúng ta mới nhớ mình là dân Chúa, mà khi khó khăn, khi hoạn nạn chúng ta cũng phải nhớ là mình là dân Chúa. 주님의 백성 됐을 때 여러분, 편할 때 내가 주님의 백성이라고 생각한 것만 아니고 힘들 때도 내가 주님의 백성이라고, 문제 있을 때도 나는 주님의 백성이라고, 어려울 때 또 믿음으로 생활하면서 내가 정말 주님의 백성으로서 살아야 하는 겁니다. Thì mình mới có thể nhận được cái quyền lợi của một người dân thuộc về Chúa, quý vị. 그래야 내 권한, 정말 그 권한 사용할 수 있습니다. 그리고 주님의 백성 축복도 우리가 받을 수 있는 겁니다. Mình mà không công nhận mình là dân Chúa thì làm sao mà mình nhận được? 내가 주님의 백성인 것을 또 인정 안 하면은, 그러면은 내가 어떻게 주님의 백성 축복 받을 수 있을까요? Cho nên thưa quý vị, Chúa này là phải vui. Tại sao 우리가 즐거워해야 합니다? Bởi vì tất cả chúng ta đều là những người nào tin nhận Chúa rồi thì chúng ta đều là con dân của Chúa. 우리 주님, 주 예수 그리스도 믿는 모든 사람들, 어떤 민족이라도 우리가 주님의 백성 되는 것을 꼭 기억하고 기뻐해야 합니다. Điều thứ hai tôi muốn nói với quý vị, 두 번째 우리 같이 읽읍시다. chúng ta cùng nhau đọc câu số 11. 우리 11절 말씀 같이 읽읍시다. chúng ta cùng đọc Roma đoạn 15
câu 11. Câu 11 chúng ta cùng đọc. Lại rằng hỡi hết thảy dân ngoại, hãy khen ngợi Chúa, muôn dân nên ngợi khen Ngài. 아멘. 예. 또 모든 열방들아 주를 찬양하며 모든 백성들아 저를 찬송하라 하였으며. Thưa vậy, vui là một chuyện mà phải cảm tạ Chúa nữa quý vị. 기쁘는 것도 좋지만 그런데 감사도 해야 됩니다. 감사. Có nhiều người được ai giúp đỡ một cái điều gì đó chúng ta vui. 어떤 사람이 나한테 도와주었을 때는 내가 기쁜 거죠. 기뻐요. Thế nhưng mà chúng ta không phải chỉ vui không, mà chúng ta còn phải làm cái điều đó sau đó là gì? Phải cảm ơn cái người mà đã giúp mình nữa. 기쁘는 것만 아니고 그 다음 뭐 합니까? 감사할 줄 알아야 합니다. 감사. Ngày hôm nay nhiều khi con dân Chúa rất vui bởi vì mình vui quá, bữa nay Chúa ban phước cho mình được cái này được cái kia điều nọ và chúng ta vui thỏa về điều đó. Nhưng mà chúng ta không hề biết ơn Chúa là sai. 오늘 날 주님 우리 믿는 많은 사람들 주님의 축복 받을 때 우리가 기뻐요. 그런데 기쁘기만 하고 감사하는 포시가 없어요. Chúng ta cứ nghĩ rằng Chúa là cha cho nên mà Chúa phải giúp, đó là cái chuyện bình thường. 주님은 우리 아버지니까 도와주는 거 당연한 거죠. 그렇게 생각하는 사람 많아요. Giống như những người con á, mấy cha mẹ thương mình, cha mẹ cho mình có gì đâu, tại vì mình đó là cha mẹ. 많은 자녀들도 그렇게 생각합니다. 부모님이기 때문에 나한테 사랑해줘야지, 뭐 사줘야지, 뭐 도와줘야지, 챙겨줘야지. Thưa quý vị, chúng ta phải biết ơn. 우리 감사할 줄 알아야 합니다. một chút nhỏ cũng phải cảm ơn. thưa quý vị, 작은 일부터 우리가 감사해야 합니다. Thưa quý vị, tôi không biết là quý vị có dễ dàng nói cái chữ cảm ơn không? Nhưng có nhiều người rất khó để cảm ơn quý vị. Rất là lạ. Tiếng cảm ơn và tiếng xin lỗi là một cái điều gì đó mà giống như mọi người ngại á quý vị. 여러분, 감사합니다, 죄송합니다 그런 말 쉽게 할 수 있어요? 여러분, 잘 할 수 있어요. 어떤 사람은요 못합니다. 죄송하는 마음이 있어도 죄송하다고 하는 말이 안 나온 거예요. 감사하고 싶어도 감사하는 말 못 꺼내는 겁니다. Thưa quý vị, chúng ta cần phải cảm ơn Chúa, chúng ta phải thể hiện cái điều đó qua gương mặt của mình, qua hành động của mình, qua chúng ta phải thể hiện để cho mọi người biết được rằng chúng ta vui, chúng ta biết ơn. Và đối với Chúa cũng vậy, chúng ta cũng phải thể hiện. thưa quý vị, 우리 마음속에만 담지 말고 우리가 포시해야 됩니다. 포시해야 합니다. Chúng ta thấy rằng nhiều người ngày hôm nay nếu như chúng ta cũng vui lắm, chúng ta cũng quan tâm tới người đó lắm, chúng ta thương yêu người đó lắm mà chúng ta không nói thì có nhiều người hiểu lầm, đúng không quý vị? Tại vì chúng ta không nói. 말 안 하면은 서로 우리 인간 관계에서 보면은 서로 말 안 하면은요 오해할 수 있는 거 있잖아요. 이해 못 하니까. Thật ra Chúa hiểu tất cả chúng ta trong từ tấm lòng. 근데 여러분, 사실 하나님께서 내 마음 다 알지만, nhưng mà Chúa muốn chúng ta phải thể hiện. Cái tình yêu lớn là cái tình yêu thể hiện. Thưa quý vị, cái tình yêu một chút nhỏ xíu thì chúng ta không có thể hiện. Nhưng mà người nào mà thật sự yêu lắm, yêu thương lắm thì người đó sẽ thể hiện bằng hành động ngay. Thưa quý vị, bằng lời nói và bằng hành động. 주님 내 마음 다 아시죠? 그런 말 잘하는 사람도 많죠. 근데 여러분, 조금만 사랑하면요 말 안 하는 거죠. 행동도 안 해요. 근데 정말 엄청히 어떤 사람을 너무 사랑해서 이제 말도 내가 사랑하는 것을 보여줘야 얘기해줘야 되고 행동으로도 보여줘야 하는 거이기 때문에 여러분, 우리 주님한테 감사할 때 말도 해야 되고 할렐루야 얼굴에서 주님
정말 감사합니다. 기쁩니다. 그 기쁨, 그 감사는 이 얼굴로서 우리가 보여줘야 합니다. 보여줘야 합니다. Thật, cuộc đời của tôi vẫn nhớ mãi một cái gương mặt của một người mà tôi có một lần khi tôi mà hồi đó tôi học ở trường thần học á, tôi ngồi ở trong ca đoàn, mà ca đoàn ở trong trường của tôi á, là mọi người được ngồi phía trên vậy nè, và tôi ngồi nhìn xuống dưới thì thấy những người ngồi bên dưới họ cùng hát, cùng thờ phượng và cùng nói chung là cùng tham gia chương trình thờ phượng. 제가 정말 잊을 수 있는 어떤 얼굴이 있어요. 그분이 그때 제가 신학 공부하는데 했을 때인데, 그때 제가 성가대에서 섬겼는데, 우리 성가대 학교 성가대는 위에 앉았어요. 위에 앉으니까 밑으로 보면은 그 예배 함께 하는 모든 사람들 다 잘 봅니다. Thế nhưng mà thưa quý vị, tôi rất là nhớ một gương mặt, có một cái cô đó, cô cùng học chung trường thần học với tôi, mà tôi thấy khi họ hát, cô hát, khi cô cầu nguyện với Chúa và khi cô lắng nghe lời Chúa, cái gương mặt của cô chăm chú lắm, một cái thái độ rất là gọi là chăm chú về lời Chúa, và khi hát cũng vậy, giống như là nói với Chúa và vui vẻ. Rồi có những lúc khẩn thiết và cái gương mặt luôn luôn được thể hiện tất cả những cái gì ở trong tấm lòng của cổ, mặc dù cổ không có nói, tôi chỉ nhìn cái gương mặt cổ thôi mà tôi cảm nhận được, thưa quý vị. 저 외국인이기 때문에 그때 사실 사람들 말할 때마다 전 다는 100%는 이해 못하기 때문에 항상 행동을 잘 봅니다. 그러니까 예배 중인데 전 밑으로 보는데 어떤 여자 전도사님이 와, 찬양할 때 그 찬양 얼굴이 정말 감사하다고, 주님 정말 감사하다, 그런 그 얼굴 포시 되는 거예요. 그리고 기도할 때 또 주님한테 얘기하는 그 얼굴, 그리고 말씀을 들었을 때 정말 말씀 하나하나 다 잡아먹는 것처럼 막 이렇게 그렇게 막 집중하면서 주님 말씀 한마디 한마디 사랑하는 그 얼굴, 정말 지금도 잊을 수 없습니다. Thưa quý vị, cho nên con xin Chúa cho chúng ta thật sự luôn luôn bày tỏ khi thờ phượng Chúa. Tôi áo trước khi chúng ta thờ phượng, chúng ta ngồi yên mà chúng ta thờ phượng Chúa, chúng ta phải làm điều gì để cho Chúa biết được rằng chúng ta cảm ơn Chúa nhiều lắm. 그래서 우리 예배할 때 여러분 어떻게 하면은 주님은 내 마음 이해할 수 있을까? 내가 정말 주님 감사하는 거이고 주님 너무 사랑하는 것을 여러분 주님한테 보여주셔야 됩니다. 감사하는 거. Chúng ta hãy dùng đời sống của mình để thờ phượng Chúa. Một người ngợi khen Chúa là một người dùng đời sống của mình ngợi khen Chúa. 그리고 여러분, 여기 보면은 주님 백성 되는 것을 우리가 찬양하는 거였는데 감사할 줄도 알고, 그리고 내 인생으로 주님을 예배합시다. 내 인생으로. Ngày hôm nay tôi thấy có rất nhiều con cái Chúa vào trong nhà thờ phượng Chúa rất tốt, nhưng mà về nhà thì không phải là một người thờ phượng Chúa nữa. 교회 주일날마다 많은 사람들 교회 안에는 예배 잘합니다. 근데 교회 문 밖으로 나가는 순간에 그때는 주님을 예배하는 자가 아니에요. 완전히 다른 사람이에요. 주님의 백성이 아니에요. Một người tôn vinh ca ngợi Chúa không phải là một người vào trong nhà thờ mới tôn vinh ca ngợi Chúa, mà đời sống của mình sẽ là một bài ca để cho mọi người thấy được rằng người này thật sự là dân Chúa. 찬양, 주님을 찬양할 때는요, 교회 안에만 있는 거 아니고 밖으로 나가도 모든 사람들 내 인생을 볼 때마다
와, 이 사람 정말 특별한 사람이구나. 주님을 믿는 사람인 것 같아. 느껴야 합니다, 여러분. 그게 바로 우리가 주님을 찬양하는 행동입니다. Làm sao để mình đi ra ngoài mọi người luôn biết mình là người tin Chúa? 밖에 사람들이 우리를 볼 때마다 어떻게 그 사람들이 내가 주님의 백성인 것을 볼 수 있도록 우리가 생각해야 됩니다. 어떻게 살아야 되는 건지. Thưa quý vị, một điều mà tôi cũng đã nói, người tin nhận Chúa ở tại Việt Nam thực sự không có phải là người được tôn trọng đâu. Nhưng mà các con cái Chúa, những người mà thật sự mà tin nhận Chúa là những người mà đi ra ngoài, chúng ta vẫn cầu nguyện trước mặt mọi người. Ăn cơm cũng cầu nguyện và chúng ta vừa mở Kinh Thánh ra để mà đọc lời Chúa. Có rất là nhiều người đã làm được điều đó, nhưng mà cũng có nhiều người đã không làm được. 베트남 나라에서는요, 여러분 신앙생활 그리고 신앙 지키는 거 쉽지 않은 일입니다. 근데 정말 주님을 믿는 사람들이면요, 주민등록증에는 종교는 기독교인 그거 써 있어야 합니다. 그리고 밖에 나가서 다른 사람들 앞에서 식사할 때 우리가 꼭 기도했습니다. 그리고 어떤 정말 아무것도 아닌 사람인데 베트남은 한국에서는 그 택시 있잖아요. 베트남은 오토바이 택시처럼 오토바이. 바퀴가 3개 있는 시클로 그런 거 있어요. 가난한 사람들 지역인데, 근데 놀랍게 그 사람들은 손님을 기다리면서 성경을 읽는 거예요. 그게 thực ra ở Hàn Quốc mà ngồi đọc kinh thánh thì cầu nguyện hay là gì đó là cái chuyện mà rất là bình thường, đúng không vậy? 한국에서 사실 어떤 사람은 뭐 기도하고 찬양하고 전도하고 아니면 성경 읽는 밖에 있는 것을 사실 그게 쉽게 어디에서도 볼 수 있어요. Thực sự tôi qua Hàn Quốc và tôi cảm thấy rằng wow, lúc mà tôi đến tại đây tôi có vào trong một cái trường đại học đó, thì thấy các sinh viên nắm tay nhau và mọi người cầu nguyện rồi hát rồi thờ phượng Chúa ở ngoài cái vườn, gọi là cái vườn ở ngoài cái chỗ mà cái cây cái sân trường vậy đó. Và tôi thấy ở đây giống thiên đàng quá. 제가 처음 한국에 왔을 때 영남대학교 방문했어요, 옛날에. 근데 그 영남대학교에 들어갔는데 거기 학생들 동그랗게 이렇게 서서 손 잡고 찬양하고 기도하는 모습 보면서 전 정말 주님, 이 나라가 정말 하느님 나라 같아. 천국이 같아. 그렇게 저는 우와, 여기서 이렇게 자유롭게 할 수 있는 거니까 너무 행복하는 나라입니다, 여러분. 그래도 자유롭게. 근데 많은 사람들이 지금 옛날 한국은 옛날에 부흥됐는 나라인데, 근데 많은 사람들 지금 많이 걱정하고 있는, 저는 옛날 한국 그냥 책을 통해서만 아니면 강의를 통해서만 듣게 되는 거인데, 저는 사실 이 한국 이때도 우리나라보다 더 신앙이 높은 것을 알고 있지만, 근데 옛날 부흥됐을 때 한국 나라 그리고 한국 교회 엄청 이 신앙이 뜨겁게 하고 주님을 사랑하고 오직 주님을만 붙잡했던 나라인 것을 전 세계 모든 나라 다 아는 거인데, 요즘 사람들 얘기 들어보니까 많이 변했죠. 그 마음 옛날처럼 안 된다고. Thưa quý vị, cầu xin Chúa cho chúng ta vẫn luôn giữ và duy trì được cái niềm vui và luôn luôn thể hiện được cái lòng yêu mến Chúa và cảm ơn Chúa vì chúng ta là con dân Chúa, và đi đâu chúng ta cũng ngợi khen Chúa. Thưa quý vị, bằng chính đời sống của mình, mọi người nhìn vào là thấy và biết được rằng
Đúng, những người này là những người tin nhận Chúa. 베트남 사람들이면요, 여러분, 우리 교회 안에서만 한 거 아니고 밖에 나가서 또 내가 주님을 믿는 사람 그리고 주님의 백성 되는 것을 잘 사람들에게 우리가 잘 보여줘야 합니다. 그래야 내가 내 인생으로 주님을 찬양하는 일입니다. 그리고 한국 사람들이면은 여러분 그 옛날에 주님께서 여러분에게 엄청 많이 축복해 주시는 이유가 여러분은 항상 주님의 백성 그 즐거운 그때 그리고 주님 찬양 엄청 했던 이 나라 이 교회 하나님께서 너무나 기쁘시고 축복했던 그때만큼 그때보다 더 주님께 찬양하면 좋겠습니다. 인생으로. Người Hàn Quốc thì khi qua tại Việt Nam á, có nhiều người Việt Nam nói mấy cái người Hàn Quốc này nóng tính lắm. Nói đến Hàn Quốc là người ta nghĩ đến cái sự nóng tính. 베트남 사람들이 한국 사람에 대한 어떻게 생각하는지 아세요? 열이 많아요. 쉽게 화납니다. 옛날에 그렇게 생각합니다. Nhưng mà cảm ơn Chúa, rất là nhiều những hội thánh cũng như các vị giáo sĩ đã qua tại Việt Nam và mọi người đã hết lòng giúp đỡ đất nước Việt Nam rất nhiều qua nhiều công việc, từ công việc xã hội đến công việc trong hội thánh. Và cảm ơn Chúa ngày nay mọi người được biết Hàn Quốc là một đất nước tin nhận Chúa. Đặc biệt là những người Việt Nam qua tại Hàn Quốc, mọi người cũng cảm nhận được rằng đất nước này đặc biệt là gì? Nhà thờ nhiều lắm. 그런데 감사하게 많은 교회들 단기 선교로 가고 그리고 많은 선교사님들이 베트남에 가서 베트남 나라에게 베트남 정부 그리고 교회 사회적으로 또 도와주고 교회 사역도 도와주었기 때문에 우리 알게 되는 것은 한국 나라는 정말 주님을 믿는 나라이라고 부흥되는 나라이라고 그렇게 알게 됐습니다. 그리고 현재 한국에 온 베트남 사람들 이런 얘기해요. 베트남에서는 사원 많다. 근데 한국에는 교회가 많다. 어려울 때 교회로 찾으러 가라고 서로 그렇게 알려주는 겁니다. Cảm ơn Chúa đã dùng hội thánh Hàn Quốc và những tín hữu Hàn Quốc có tấm lòng yêu thương cưu mang những người nước ngoài, và vì vậy cho nên là mọi người đã được biết về Chúa. Và tôi ao ước rằng tất cả chúng ta người Việt Nam cũng vậy, chúng ta cũng luôn luôn sống như thế nào để mọi người được biết về Chúa. 하나님께서 한국 교회, 한국 사람들을 사용해서 이 땅에 있는 많은 외국인들 사랑해주고 복음을 전파해주는 것을 정말 감사했습니다. 말 못하지만 행동으로 보여주셨어요. 그래서 베트남 사람들도 우리 서로 이 어려운 이 땅에 있는 많은 안 믿는 사람들 앞에서 우리가 어떻게 살아야 그 사람들이 내가 정말 주님의 백성이고 사랑이 있는 사람이고 정말 교회에 오면은 주님 사랑을 느낄 수 있다. 그렇게 살아야 우리가 주님께 정말로 찬양할 수 있는 인생 되는 겁니다. Thưa quý vị, có một câu chuyện vui kể như thế này. 이런 이야기 있는데요. Có một ông mục sư nọ, ông nói với các tín hữu rằng bắt đầu từ tuần này, mỗi lần mà quý vị hát tôn vinh ca ngợi Chúa đó, mà quý vị mà tin đúng theo cái lời ở trong cái bài hát đó thì quý vị hẳn hát. Mà nếu quý vị không làm được theo đúng cái lời bài hát đó thì đừng có hát.
Ông mục sư nói như vậy. 어떤 목사님이 이렇게 얘기했어요. 성도들한테. 이번 주부터 여러분 찬양할 때 정말 그 찬양 가사대로 믿는다고 하고, 내가 그 가사대로 정말 주님을 의지하고 감사하고 정말 그때 그 말씀대로 우리가 살 수 있다고 하면은 그 노래 부르고, 그 노래처럼 살 수 없다고 하면은 노래 부르지 말라고 했어요. Và một sự việc gì xảy ra thưa quý vị? Ngày hôm đó khi hát tôn vinh ca ngợi Chúa thì chỉ có một mình ông mục sư đã hát, còn tất cả mọi người im lặng hết, không ai hát hết. 근데 정말 놀라운 일이 있어요, 여러분. 그때 찬양하는데 그 목사님 목소리만 나오고 남은 모든 성도들이 아무 한 명이라도 찬양 안 부르는 거예요. Ông mục sư nói, ủa sao quý vị không hát? Ông mục sư hỏi vậy. 목사님이 왜 찬양 안 부르세요? 라고. Sao mấy người tí nói, tại mục sư nói như vậy cho nên là chúng tôi không làm được, cho nên chúng tôi không hát. 그래서 성도들이 목사님이 그렇게 얘기하셨으니까 우리 아직까지 그렇게 살 수 없으니까 어떻게 찬양 불러요? 라고 한 거예요. Wow, quý vị thấy không? Một cái sự việc. Ngày hôm nay chúng ta hát tôn vinh ca ngợi Chúa rất là nhiều, nhưng thật sự là chúng ta đôi lúc chúng ta không có sống được làm để tôn vinh ca ngợi Chúa như những điều mà chúng ta luôn luôn miệng chúng ta nói ở trong nhà thờ. Nguyện xin Chúa cho chúng ta nhờ cậy Chúa. Dĩ nhiên chúng ta biết rằng mình còn thiếu sót nhiều, nhưng có lỗi thì xin Chúa tha thứ. Và mỗi ngày chúng ta sống xứng đáng hơn, và nhớ rằng chúng ta hãy tôn vinh Chúa, cảm tạ Chúa, ngợi khen Chúa, bởi vì chúng ta ngày hôm nay đã là con dân Chúa rồi. Đó là lý do mà chúng ta tôn vinh ca ngợi Chúa, và đó là lý do mà dù hơi khó nhưng mà chúng ta cũng làm theo lời Chúa. 여러분, 그거 실제적인 이야기인데, 근데 여러분, 우리 정말 어떤 때도 그 교회 성도들처럼인 것 같아요. 그렇지만 여러분, 우리가 주님의 백성이기 때문에 주님을 의지하고 주님 찬양하고 감사하는 이유이죠. 그리고 내가 주님 말씀대로 살지도 못했어도 주님한테 회개하고 주님 의지하면서 다시 주님 찬양할 수 있는 인생, 주님 기쁘게 할 수 있는 인생 되도록 우리 매일매일 그렇게 주님한테 붙잡고 주님의 백성 합당하게 우리가 이 땅에서 사는 것을 우리 주님 의지하면서 노력해서 주님 그 성령님 붙잡고 성령님 계시면 우리가 할 수 있는 겁니다. Thực ra chẳng phải là chúng ta làm gì khó khăn, 우리 어려운 일 하는 거 아니에요. tất cả mọi điều Chúa đã làm hết rồi. 모든 어려운 일 주님 다 하셨는데 chỉ có là gì? chúng ta có biết ơn Chúa hay không? 주님 감사할 줄 아는 거인지, 정말 그 주님의 백성 되는 것을 우리 정말 기쁘는 거인지, 그것만 잘하면 기억하면은 여러분 우리가 주님의 백성으로 주님께서 주시는 권한으로 우리가 이 땅에서 있어도 전국과 똑같이 전국에 있는 것처럼 우리가 생활할 수 있는 거기 때문에 믿고 우리 매일매일 주님의 백성으로 사시길 원합니다. chúng ta cùng đứng lên và chúng ta cầu nguyện trong thời giờ này. 우리 다 같이 일어나서 기도합니다. chúng ta cùng nhau hát bài ca nguyện cầu 우리 찬양 부리고 그리고 같이 하나님한테 기도합니다. Lạy Giê-hô-va, Chúa nhân từ hãy thương xót ôi, vọng trong nơi Cha, chúng con xin thiết tha
ta kêu cầu. Lạy Cha thương yêu, Chúa ta mọi ô nhớ xấu xa và ban cho con sống chân thành kính yêu gian Ngài. Chúa ơi, lắng nghe tiếng con kêu cầu, hãy đến Chúa ơi, chúng con đang mong chờ. Cha ơi, với cả tâm linh khát khao trong mong, chúng con xin ca ngợi danh Chúa. Chúa ơi, lắng nghe tiếng con kêu cầu, hãy đến Chúa ơi, chúng con đang mong chờ. Cha ơi, với cả tâm linh khát khao trong mong, chúng con xin Chúa tôn vinh Ngài. Hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah, hallelujah, vang hallelujah. Cho con năng quyền đáp hát. Hát hallelujah, hát hallelujah. Trong danh Cứu Chúa Giêsu, chúng con tin xưng đức tin nơi năng quyền chữa lành. Chúng ta cùng dâng lên Chúa là cầu nguyện với tha cách chi Kitô-합니다. Lạy Chúa yêu của chúng con lớn tiếng cảm tạ ơn Ngài. Bởi vì ngày nay Chúa đã cứu chúng con, và ngày nay mặc dù chúng con là dân ngoại, nhưng chúng con đã được Chúa cứu rồi. Hallelujah, chúng con ngợi khen Ngài. 주님께서 우리를 구원해 주셔서 우리 이제 주님의 백성 되는 것을 정말 기쁘고 감사합니다. Chúa ơi, chúng con được tự do, chúng con không bị khống chế bởi tội lỗi và quyền lực tối tăm, hay là chúng con không sợ hãi cái chết và hỏa ngục nữa. 주님, 이제 우리는 자유 얻게 되고 더 이상 죄 무섭지 않고 어두운 권세 그리고 마귀 사탄 아니면 지옥도 죽음도 우리가 아무 그런 것들을 무섭지 않습니다. Chúa, bởi vì ngày nay chúng con đã trở nên dân thánh, dân thuộc về Ngài, và chúng con được bước vào nước thiên đàng, chúng con thuộc về Ngài. Hallelujah, chúng con ngợi khen Ngài. 이제 거룩한 백성 되고 전국에 들어갈 수 있는 하나님 민족 되는 것, 하나님 시민권 갖게, 하나님 나라 시민권 갖게 되는 것을 정말 감사하고 정말 기쁩니다. Chúa ơi, dầu trần gian này chúng con có phải đối diện với bất cứ một nan đề nào, nhưng Chúa ơi, nguyện Chúa cho chúng con không bao giờ quên cái niềm vui này. 어떤 환난, 어떤 힘든 문제 만나도 여러분, 하나님, 주님, 우리가 주님 주시는 그 기쁨, 구원의 기쁨 잊을 수 없도록 주님 도와주시옵소서. Lạy Chúa yêu dấu của chúng con, Chúa ơi, có thể là chúng con vẫn còn ngày hôm nay vẫn còn thiếu sót rất nhiều. Chúa, ngày hôm nay đôi lúc chúng con sợ điều này, sợ điều kia, và chúng con quên, không còn sống trong cái niềm vui của sự cứu rỗi. Chúa xin tha thứ cho chúng con, và nguyện Ngài cho chúng con luôn luôn, lúc nào cũng vậy, luôn vui, luôn hạnh phúc. Dẫu điều gì xảy ra đi chăng nữa, chúng con vẫn luôn có niềm hy vọng ở trong Ngài. 주님, 그동안 어떤 문제 때문에 우리가 희망을 잃게 되고, 어떤 문제 때문에 우리가 너무나 슬픔 속에 빠지게 되고,
주님 용서해 주시옵소서. 구원의 기쁨이 이 마음 가득게 되고, 그리고 항상 어떤 문제 있어도 주님 의지하면서 구원의 기쁨으로 모든 일을 이기시도록 주님 능력을 주시고, 그 하나님 민족 백성 권한 갖게 되면서 그 권한을 잘 sa용하시도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa Ngài cũng giúp cho cuộc đời của chúng con luôn làm sáng danh Chúa. Ở trong nhà thờ hay ở bên ngoài, ở trong gia đình của chúng con hay đi đâu làm gì, xin Chúa giúp cho chúng con cũng luôn làm sáng cho Ngài và mọi người thấy được Chúa thông qua cuộc đời của chúng con. 주님, 교회 안에 있든지 밖에 있든지 가족 안에 있든지 어디에 있든지 주님 영광 돌리시는 인생 되도록, 한 사람들이 우리를 볼 때마다 주님을 보시도록 주님 도와주시옵소서. Chúa ơi, Thánh của chúng con ao ước Đức Chúa Trời sử dụng những con người nhỏ bé như chúng con để danh Chúa được đồn lan ra và mọi người cảm nhận được về tình yêu của Ngài. Chúa ơi, xin sử dụng chúng con. 주님, 우리 교회를 통해서 더 많은 사람들 주님 영광